Chào các bạn, good afternoon các bạn. Ờ, Hôm nay là ngày 21 tháng 3 năm 2024, ngày cuối cùng của tháng 3, cũng là chủ nhật luôn các bạn. Vừa cuối cùng của tháng, vừa cuối cùng của tuần luôn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ học ACCA vào My Qualification, ACCA Study Hub và cũng vào thêm LMS của trường đại học UAH nữa nha các bạn. Xem có thông tin gì mới để mà mình còn cập nhật và hoàn thành deadline nha các bạn. Toán cao cấp, kinh tế vĩ mô, micro, kinh tế vi mô, luật kinh doanh là xong rồi. ACCA F3, kiểm tra giữa kỳ, update 12 tháng 3, sáng thứ ba, Feb April 2024, 12 tháng 3 2024, nay là 31 tháng 3, Lê Anh Dũng 2.75, 2.75 là quá thấp. Trần Thị Thanh Thu, Dương Huệ 1.5 là ai? Phan Long Cẩm Uyên gì đây? Thổ Chí Viễn 3, Nguyễn Huy 4.5, Nguyễn Khánh Toàn 2.75, Lê Anh Dũng 2.75, 7. Lưu Trần Khánh Hoàng, Trần Lê Hoàng 4.75, 7 là Đào Trung Hiếu ghê vậy. Khánh Hà 4.5, Trịnh Gia Hân, Đỗ Cao Diệu Huyền 1.5, Nguyễn Thị Khánh Huyền 2.25, Nguyễn Thị Vân Khánh là ai đâu mà 8 như vậy. Lê Hoàng Khôi, Trần Hoàng Minh Khôi 3, Lê Hoàng Kiệt 3.25, Nguyễn Ngọc Lam 3.25, Phan Khánh Linh, Tô Ngọc Linh, Võ Thị Thảo Linh 5.75, Trần Thị Mỹ Linh, Đỗ Nghi, Phạm Ngọc Nguyên 2.75, Cao Thiện Nhân 6.25, Lê Quỳnh Như 1.75, Đặng Thị Mai Phương, Lê Thị Thục Quyên, Hồ Hữu Thịnh 8.25, má ghê gì trời. Trần Thị Thanh Thu, Nguyễn Minh Thuận 6, và Khánh Toàn, Đỗ Chí Viễn ở trong toàn dưới trung bình 2, 2.75, 2.75 là mình khá nguy hiểm, mất khá nguy hiểm. Bây giờ ôn lại từ đầu luôn nha các bạn. Types of business entities. Business exists to make profit and producing and selling goods and services. Profit is the difference between the income and expenses of a business. While business share a similar purpose, they can still differ significantly. Business vary in terms of size, financing, and legal position. These different factors influence what is reported in their financial statements. A business can operate as a sole trader, a partnership, or a limited liability company. Sole trader is an individual who controls, controls and manages a business alone. Change in business ownership to change in the owner of a sole trader business. The existing sole trader would sell the business to the new owner. The sole trader is the only person in charge, so this decision is made without involving others. Business continuation. If a sole trader exits the business, it cannot continue unless sold to another individual. Goldie Roger, Goldie Roger cũng phải ta.
John điểm kiểm tra hôm bữa vui với ông bằng nhau, giờ mới vào Hermes để xem. Má và Thịnh, Yến và L đúng là 10 điểm cuối thì có khác. Business continuation. If a sole trader exits the business, it cannot continue unless sold to another individual. Taxation. Sole traders are taxed on the profit the business makes. The tax authority do not tax the individual owner separately. Ownership of the business property. There is no separation of ownership between the sole trader business and its owner. Legal action. The sole trader is legally liable for any penalties and fines incurred if a legal dispute occurs and the court judgment is made against the business. Advantages of sole trader control. A sole trader has complete control over their business formalities. It is easy for a sole trader to set up and operate a business. There's no need to comply with company's legislation and no requirement to publish financial statements. Flexibility. Sole trader can choose how to operate and not bound by any workload requirements. Kênh mình là kênh bí tích thánh thể nha các bạn, được thành lập vào ngày 31 tháng 3 năm 2024. Disadvantages of sole trader liability. A sole trader is fully liable for all the business debts. Any personal possessions may be sold to pay off the business debt. Raising finance. A sole trader may not be able to raise the money needed to develop the business in longer term. The only available finance sources may be the owner's capital or short-term finance from the bank overdraft. Business continuity. What is the most likely to be interested in a sole trader's financial statement? The tax authority will not wonders. Which one is the most or true? Sole trader may be able to obtain a bank overdraft. True, right? If the sole trader owes money, the person who owes the money will only be able to claim against the asset of the sole trader business signer. Phải bán tài sản luôn để trả nợ ở sole trader business suffer. True, ba câu đúng hết. 1 and 3 hả? Con này sai rồi. Partnership is where two or more people own and run a business together to make profits. Changing business ownership on the partners must agree to a new partner being admitted to the partnership. A partner will typically buy into the partnership by investing là công ty cổ phần đó. Partnership. What is partnerships in terms of business model? Two or more entities strictly separate businesses to achieve mutually beneficial goals. These partnerships can take various forms such as strategic alliance, joint ventures, co-branding efforts, supplier relationship. Overall partnerships and business model are about leveraging complementary strengths, sharing risks and rewards, accessing new markets or capabilities, and ultimately creating value that might not be achievable independently. Effective partnership require clear taxation. Like a sole trader business, the partnership is taxed on their profits. The tax authority do not tax the individual partners separately. Every partner leaves the partnership automatically ends unless the partnership agreement allows the remaining partners to continue the partnership.
Legal action: the partners are legally liable for any penalties and fines incurred. Any legal dispute occurs and a court judgment is made against the partnership. Advantages of partnership: defined roles. Partnership will have a partnership agreement that set out how business will be managed concerning each partner's work scope and profit sharing arrangements. Raising finance: if the existing partner is bringing another partner into the business, the new partner will be required to contribute financially. Paperwork: a partnership does not have to publish its financial statements. However, financial information may be kept for proper accounting records and to avoid disputes concerning tax expenses. Skills and knowledge: different partners have different business skills and knowledge. This can enhance the business because they can concentrate on what they do the best. Disadvantages of partnerships: cost: drawing up a legally binding partnership agreement will cost money. Decision making: the time taken to make decision may be slow in a partnership. If the partners disagree, it can slow down the progression and development of Rush và Bình. Nguyễn gì chứ? Nguyên Vũ gì đây rồi? À, Legrand Ryan, giờ vô trang trọng, vô an, số liệu phân tích, 124.000 lượt xem, 285 cách mạng tháng 8, tòa nhà Việt Theo có cách hay lên Hồ Minh ngoài nha anh. Ok luôn. Bình luận: về bản quyền, kiếm tiền, có video ngắn hội viên mua sắm từ thiện, nhận tiền thanh toán để thiết lập. Việc cần làm bạn không làm ngay lúc này. Thông tin cá nhân của bạn đã được xác nhận. Sau khi bạn đạt ngưỡng thanh toán, chúng tôi sẽ thông báo để bạn biết thêm thông tin. Ngưỡng thanh toán là khi nào ta? Ngưỡng thông tin thuế, ngưỡng xác minh kinh tế của bạn, ngưỡng lựa chọn phương thức thanh toán, ngưỡng thanh toán, đô la Mỹ, xác minh 10 đô phương thức thanh toán 100 đô, ngọn 10 đô. Đạt tới cái ngưỡng để mua sắm, tạo trải nghiệm mua sắm hấp dẫn, kiếm tiền từ quảng cáo, tìm hiểu thêm, tùy chỉnh kênh, bình luận, phụ đề, bản quyền, phân vlog, yêu cầu gỡ bỏ, thư lưu trữ, video trục xuất, nội dung, video ngắn. Không biết mấy video của mình nó bị gỡ chưa ta? Video có quân đội mèo, Cat vs Dog, Doraemon hoặc địa thực, Hổ sư tử, giải cứu mèo. Không được xóa hả ta? Một, không ngờ em xóa hết ta. À, không, xóa của hai tập kia thôi, để lại của mình. Một, hai, ba, bốn, năm, một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, mười, một, 12, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 video, 60.000. Disadvantages of partnership: cost:
decision-making, profit sharing. Since profits and losses are shared among the partners, there may be no incentive for partners to work harder than the other partners. Business continuity. A partnership may need to be dissolved if one of the partners cannot continue working. For the partnership to continue, the remaining partner may need to meet a new partner and establish a new partnership. Liability. Each partner's personal assets are at risk if the business fails. Personal bankruptcy can occur. So, disagreement and disputes. Severe disagreements or disputes not resolved promptly between partners can result in harm decisions or, in the worst case scenario, the partnership breaking up. Limited liability companies is where investors invest in a company by buying shares and become shareholders. Shareholders require profits on their investment in the form of dividend payments or share value appreciation. Directors are hired to run the company on behalf of the shareholders. Shareholders are liable for the investment. A limited liability company may be a private or public liability limited company. Honest hiện tại là có 200.000 thì vào vào làm nhận tiền sau. Bây giờ là mấy ngày rồi ta? Kể từ ngày mình nhận tiền ngày 9 phải không? Ngày 9 hôm qua rồi chứ. Ngày 23, ngày 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 31 trừ 23 là 8, 9 ngày, 6 ngày nữa này mình được hơn tầm 100.000. Mai được nhận, mai là được 400 nữa rồi, thì cũng lợi là 500 rồi. Legal differences of limited liability companies, changing business ownership. Shareholders can buy and sell shares in limited company without needing other shareholders to agree. However, smaller companies can restrict the sale to make the shares available to existing shareholders before being placed on the open market. With the continuation of the company's shareholder chain, this cannot affect the company's existence. Taxation. The limited liability company is taxed based on the profit it generates. Individual owners, shareholders are taxed separately. Ownership of business property can own the property itself. The ownership does not need to be anyone else's name. Individual shareholders do not have control over the property. Legal action. The legal repercussion of a limited liability are limited to the business only. The owner's shareholder legal liability is limited to the value of the shares they own. It is to company that is legally liable, not its shareholders. Vị trí đã ghim 2/5 cách mạng tháng 8, tòa nhà Viettel có cái Highlands bên ngoài. 2/5 tòa nhà Viettel có cái Highlands bên ngoài. Xem đường đi. Xem đường đi. Đi 3/2 đi. À, lên đây là một chiều hả? Đi 3/2 lên Lý Thái Tổ, Điện Biên Phủ. Cách mạng tháng 8, Lý Chính Thắng.
3/2. The Noon, bệnh viện mắt quốc tế Nga, Vincom Plaza, 3/2. Vincom Center, Phúc Long Coffee and Tea, cái tòa nhà Viettel Tower đây nè, Wayne's Coffee Viettel Complex nè, Wayne's Coffee Viettel Complex, ok, Wayne's Coffee Viettel Complex đã gửi một tin nhắn 8 giai đoạn định hình cuộc đời mỗi người. Advantages of limited liability companies đã gửi một ảnh. Bạn nói tôi đang nhận tôi phải làm gì đây? Có thể cô ấy muốn ăn bánh tiramisu. Ok, tôi hiểu rồi em yêu. Anh đoán em đang muốn ăn bánh tiramisu. Anh đã mua bánh và cả trà sữa em thích. Anh đến nhà em rồi em cứ nhà đi. Anh đứng đó chờ em chút. Hai chết mẹ. Advantages of limited liability companies, liability, raising finance, business, continuation, disadvantages, cost, taxation, public eye. Ok, qua definition, financial reporting is the recording, analyzing, and summarizing of financial data to present the financial performance of a business. The financial statements produced from this data are analyzed by users interested in the business financial standing, recording, analyzing, summarizing, analyze of financial statement, record, analyze, summarize, record, analyze, summarize. Nature, principles, and scope of financial statements. Financial statements are a set of documents and business prepared that contain information about its financial results, financial position, statement of profit or loss, and other comprehensive income, statement of cash flow, give detail about the movement of cash in the business, cost movement. The statement of cash flow indicate how the business is generating cash and the primary source of money on which it depends. It may also show if it is running out of cash. Then of course, show how successfully the business has traded over year. The statement of profit or loss and other comprehensive income shows whether the business has made a profit for the year. It informs the reader whether the business shall have received its cost. The statement of financial position show how the business financial standing at the end of the accounting period. This includes assets and liabilities such as the statement also shows the source of finance that support the business. Finance borrowed by banks or other lenders is a form of liability. Finance supplied by investors who have purchased shares in all as investment made up of the business capital, equity portion. The statement of profit financial position shows the financial strength of the business and helps the reader of the statement assess whether it will be able to keep operating expect in the future or possibly face financial difficulties. Changes of equity statement changes in equity provide details of change in equity of a business during the financial year. Ok em, từ anh sang đó.
chắc tầm 30 phút. Lúc nào gật về ghé máy anh. Non-financial reports, statement of changes of equity. Non-financial reports, returns annual report generally means the glossy, colorful brochure companies publish to their statutory obligations to report to shareholders. This usually includes formal information, both financial and non-financial. Statement of financial position is a primary statement that shows the financial position of its business at a point in time. This includes the assets owned, liabilities, liabilities owed, and the capital equity balance. The financial position can be defined as a company's net worth, assets minus liability. The statement of financial position shows the book value or carrying amount of the entity at a particular date. Vincom Plaza, Uniqlo, Vincom. Hay vị trí của bạn. Wayne Coffee Retail Complex, Uniqlo, Sài Gòn Central 2.8, Uniqlo, Đồng Khởi, Uniqlo Amon Môn Bình Tân, Uniqlo Search, Đồng Khởi Sài Gòn Center và Hạnh Môn, quận 10. Ok, đi Uniqlo bạn Hạnh Môn đi. Uniqlo đăng nhập 013645 672.000. Trời ơi, 1 triệu, triệu sống 6 ngày. Nay xong rồi, 9 ngày, 9 ngày, 6, đúng rồi, 6 ngày nữa, 1 triệu. Toothbrush cộng paste. Uniqlo, giờ mình vô Uniqlo để mình xem có cái áo nào gọi là rẻ nhất nha các bạn. Áo semi casual, áo thun sắp xếp theo giá từ thấp đến cao. Áo thun cổ tròn ngắn tay nhiều màu, sử dụng vị trí của tôi trong khi dùng ứng dụng.
black, white, olive, tình trạng còn hàng. Financial indemnify company's net worth, set liabilities on okay, repayments of all current liabilities, repayments for all current assets. Gmail, dry X áo ba lỗ, cổ tròn ngắn tay, tròn ngắn tay, áo thun cổ tròn ngắn tay. Đây, cái nét này khá ngon. Future life wear, weight heavy, U crew neck, chất liệu 100% bông. Dry X áo thun ngắn tay, không cần, chỉ cần áo thun cổ tròn ngắn tay thôi. Dáng relax cũng không cần luôn, kẻ sọc cũng không cần luôn. Ly ngắn tay, áo thun hành ly ngắn tay, hành ly ngắn tay, hành ly ngắn tay. Tay đỡ, vác lam, olive, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The color is crop, the color is crop là nó là phai màu mất màu đó các bạn. Tạm biệt các bạn nha.